Trong những thương vụ nổi bật của năm 2023 thì không thể không nhắc đến việc hợp tác chiến lược giữa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank và Sumitomo. Điều này cũng nằm trong định hướng của VPBank để trở thành một trong 3 ngân hàng lớn nhất Việt Nam và lọt top 100 châu Á. Tuy nhiên, cổ phiếu VPBank lại có những diễn biến kém khả quan, nhờ thiếu đi những câu chuyện như trong giai đoạn 2019 đến đầu năm 2022. Liệu định giá ngân hàng này có còn hấp dẫn hay còn cơ hội nào để đầu tư vào cổ phiếu VPBank trong giai đoạn tiếp theo hay không? Để giải đáp những thắc mắc này, chúng ta cùng chào đón anh Công Nguyên, chuyên viên phân tích cao cấp của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Cảm ơn Thảo, chào quý nhà đầu tư. Theo em được biết thì VPBank là một trong những ngân hàng tư nhân lớn nhất. Thì nhờ anh giới thiệu một vài điểm nổi bật trong quá trình hình thành và phát triển của ngân hàng này để nhà đầu tư được rõ hơn không ạ? Cảm ơn Thảo về câu hỏi vừa rồi. Thì về VPBank thì ngân hàng có tên đầy đủ là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng. Tiền thân là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Doanh nghiệp Tư nhân Việt Nam. Thì được thành lập vào năm 1993. Các hoạt động chính của ngân hàng bao gồm là huy động và cho vay, cũng như là tham gia vào các hoạt động như thanh toán quốc tế, buôn bán, ngoại tệ và quản lý tài sản. Thì các mốc lịch sử chính vào năm 2010 thì ngân hàng chuyển sang tập trung phát triển mảng cho vay khách hàng cá nhân. Năm 2015 thì ngân hàng tách riêng mảng cho vay tín dụng tiêu dùng thành một pháp nhân riêng là FA Credit. Năm 2017 vào tháng 8 thì ngân hàng niêm yết thành công trên Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh. Và 2021 thì ngân hàng thoái vốn 50% tại FA Credit. Và năm 2023 thì ngân hàng phát hành riêng lẻ thành công cho Sumitomo, cũng là đối tác chiến lược của ngân hàng, đã mua lại 49% của FA Credit. Mục tiêu của ngân hàng trong dài hạn là trở thành ngân hàng hàng đầu trong việc đổi mới và cung cấp các dịch vụ tài chính. Và tham vọng của ngân hàng sẽ trở thành một trong 3 ngân hàng lớn nhất Việt Nam, cũng như là top 100 các ngân hàng tại khu vực châu Á. Rất là cảm ơn anh Nguyên đã có những chia sẻ về quá trình hình thành và phát triển của VPBank. Thì anh có thể là chia sẻ thêm một chút về bức tranh toàn cảnh, thì vị thế của VPBank đang nằm ở đâu so với những ngân hàng khác được không ạ? Theo dữ liệu đến cuối năm 2023 thì vốn chủ sở hữu của VPBank hiện tại là đang đứng thứ 2 trong các ngân hàng niêm yết. Còn về vốn điều lệ thì ngân hàng đã vươn lên vị trí dẫn đầu. Đây là thành quả không chỉ từ tăng trưởng lợi nhuận bền vững trong suốt gần một thập kỷ, mà còn là đến từ các thương vụ thoái vốn cũng như là phát hành riêng lẻ cho đối tác chiến lược. Về cơ cấu cổ đông thì tương đối là đa dạng, với đầy đủ các nhà đầu tư như là cá nhân và tổ chức trong và ngoài nước. Ngoài ra còn có các sự tham gia của các tổ chức và định chế tài chính của nước ngoài. Hiện tại thì ngân hàng VPBank là một trong vài ngân hàng top đầu còn chống room ngoại cho đối tác nước ngoài tham gia. Thì tỷ lệ chống hiện tại là khoảng 22,25%, tương đương với là 175 triệu cổ phiếu. Với thế mạnh về vốn như anh vừa đề cập thì anh có thể điểm qua một chút về hệ sinh thái của VPBank được không ạ? Trước hết thì mình đi qua về mạng lưới hoạt động của VPBank. Thì mạng lưới hoạt động của VPBank tương đối là tinh giản. Tuy nhiên thì họ vẫn đang tập trung hầu hết ở phía Bắc, trong khi đó thì phía miền Trung và miền Nam thì họ vẫn đang là trên đà phát triển. Còn về chiến lược phát triển trong dài hạn thì họ đang tập trung phát triển hệ sinh thái với nhiều công ty con, như là công ty chứng khoán VPBank, tập trung khai thác vào thị trường chứng khoán đang phát triển, cũng như là nhu cầu về quản lý tài sản. Bên cạnh đó thì FA Credit thì họ đang khai thác nhu cầu tín dụng cho tầng lớp có thu nhập vừa. Ngoài ra thì VPBank còn phát triển thêm công ty bảo hiểm là OBEX, chuyên về cung cấp các sản phẩm bảo hiểm cho xe cơ giới là xe máy và xe ô tô. Về bảo hiểm nhân thọ thì họ có đối tác chiến lược lâu năm là AAA. Ngoài ra thì VPBank còn sở hữu công ty VPBank AMC là chuyên về quản lý tài sản cho ngân hàng, đặc biệt là xử lý nợ xấu. Cảm ơn anh Nguyên rất là nhiều, và chúng ta đã có một cái hệ thống khá là khái quát về ngân hàng VPBank. Thì tiếp theo đây thì em muốn là anh Nguyên có thể chia sẻ thêm về tình hình tài chính của ngân hàng, và trong đó chắc là phải điểm qua về tăng trưởng tín dụng của VPBank. Thì mời anh có thể chia sẻ được không ạ? Cảm ơn Thảo. Thì về tăng trưởng tín dụng của VPBank thì VPBank là một trong 3 ngân hàng có mức tốc độ tăng trưởng tín dụng nhanh nhất trong toàn ngành. Thì trong giai đoạn này thì từ năm 2018 đến 2023 khoảng 5 năm thì
tốc độ tăng trưởng bình quân của ngân hàng đạt khoảng gần 21%. Điều này giúp cho tổng danh mục tín dụng của ngân hàng đã đạt trên mốc là 600.000 tỷ, tương đương với 2,6 lần so với số liệu của năm 2018. Và ngoài ra thì VPBank cũng là một trong 3 ngân hàng có tốc độ tăng trưởng mở rộng thị phần tín dụng nhanh nhất trong toàn ngành. Thì với một tốc độ tăng trưởng nhanh và mạnh như vậy thì động lực nào đã giúp VPBank đạt được tốc độ này vậy anh? Động lực tăng trưởng tín dụng chính của họ là đến từ nguồn vốn mạnh mẽ cũng như là lợi nhuận. Họ ghi nhận tăng trưởng đều trong các năm vừa qua. Thì triển vọng trong tương lai họ sẽ giữ vững được cái sự tăng trưởng tín dụng này. Tuy nhiên thì đối với tác động ngoại quan thì có thể ảnh hưởng đến tăng trưởng tín dụng của họ là chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng mà ngân hàng nhà nước giao cho từng ngân hàng trong mỗi giai đoạn thời gian. Vậy tăng trưởng tín dụng thì sẽ đến từ mảng nào và nhóm khách hàng nào vậy anh? Và xét theo tăng trưởng tín dụng theo phân ngành thì tăng trưởng tín dụng liên quan đến bất động sản vẫn là nhân tố dẫn dắt chính của tăng trưởng tín dụng của VPBank trong những năm vừa qua. Thì tuy nhiên thì nếu mà so về tỷ trọng về bất động sản thì VPBank vẫn đang tương đương với lại các ngân hàng cho vay bất động sản truyền thống như là Sacombank hay là ACB, và họ không có cao đặc biệt như một vài ngân hàng niêm yết khác cho vay mảng này. Đến hết năm 2023 thì tỷ trọng cho vay mảng này giảm nhẹ xuống còn mức khoảng là 39%. Theo ghi nhận thì tăng trưởng tín dụng đến từ cho vay kinh doanh bất động sản. Đây là một mảng cũng khá là rủi ro. Vì vậy thì phòng đánh giá là rủi ro tập trung của ngân hàng VPBank vẫn là tương đối cao. Về xét về nhóm khách hàng thì trong khi mà bắt đầu họ chuyển mình phát triển mảng cho vay khách hàng cá nhân thì tỷ trọng của nhóm khách hàng này tăng mạnh từ mức là 27% năm 2010 lên mức 49% trong năm 2022, và có sự giảm nhẹ trong năm 2023 xuống còn mức khoảng 44%. So với mặt bằng chung thì cái mức 44% này là vẫn là tương đối thấp và cho họ triển vọng là phát triển thêm mảng này trong tương lai nhằm tối đa hóa cái lãi suất sinh lời của danh mục tài sản. Thì với một cái tốc độ tăng trưởng nhanh như vậy thì các cái chỉ số thanh khoản và chỉ số an toàn vốn của VPBank thì đã chuyển biến như thế nào so với những cái ngân hàng khác trong cùng phân khúc vậy anh? Về chỉ tiêu thanh khoản cũng như là tỷ lệ an toàn vốn của VPBank là một trong những điểm nhấn đầu tư của VPBank theo quan điểm của phòng. Sau cái đợt tăng mạnh vốn điều lệ sau khi mà thoái vốn cũng như phát hành thêm thì tỷ lệ an toàn vốn là K của ngân hàng đã tăng lên mức là khoảng trên 17%, là một mức cao trong ngành. Đây là điểm nổi bật của ngân hàng khi mà không chỉ là cái mức K này không chỉ cao so với mặt bằng chung mà họ còn có thể so sánh với các ngân hàng lớn tại các quốc gia đã phát triển. Thì với cái chỉ số cao như thế này thì họ sẽ linh động hơn trong việc huy động cũng như là sử dụng nguồn vốn trong việc là tài trợ tăng trưởng tín dụng hoặc là chia sẻ lợi nhuận cho các cổ đông. Còn về chỉ tiêu cho vay huy động ngắn hạn cho vay chung và dài hạn thì đã được điều chỉnh về mức khoảng là 25%, là mức thấp hơn so với mức trần mới được áp dụng vào đầu quý 4 năm 2023 là 30%, nhằm cân bằng giữa rủi ro cũng như là tăng trưởng và lợi nhuận. Tăng trưởng nhanh thì thường đi kèm với những lo ngại về chất lượng tài sản. Thì anh đánh giá thế nào về yếu tố chất lượng tài sản của ngân hàng? Thì trái ngược với lại cái chỉ số về thanh khoản cũng như là an toàn vốn thì chất lượng tài sản không phải là một thế mạnh của VPBank. Sau cái giai đoạn 2018-19 thì nợ xấu của họ giảm, thì bắt đầu từ năm 2020 thì tỷ lệ nợ xấu của họ tăng trở lại khi mà bị ảnh hưởng bởi các yếu tố như là dịch bệnh cũng như là các khó khăn thách thức trong vấn đề xử lý nợ xấu và thu hồi nợ xấu. Ngoài ra thì triển vọng kinh tế trong năm 2023 và 2022 cũng không được mấy tích cực. Thì về chi tiết hơn thì tỷ lệ nợ xấu của ngân hàng đến cuối năm 2023 là khoảng 5%, ghi nhận mức giảm là 70 điểm cơ bản so với năm 2022 và khoảng 150 điểm so với mức đỉnh được thành lập vào cuối quý 2 năm 2023.
Còn về tỷ lệ nợ xấu ngoại bảng thì bao gồm các nợ như là nợ tái cơ cấu theo các thông tư như là 01, 03 hoặc là 14 năm 2021 hay là thông tư 02 năm 2023. Thì cái tỷ lệ nợ xấu ngoại bảng này cũng ghi nhận xu hướng điều chỉnh giảm mạnh trong năm 2023. Đây là một điểm tích cực. Thì ngoài ra thì tỷ lệ nợ xấu mở rộng là bao gồm nợ nhóm 2 với cái thời gian quá hạn là khoảng từ 10 đến 90 ngày thì cũng ghi nhận xu hướng điều chỉnh giảm. Tuy nhiên thì so với mặt bằng chung là vẫn là tương đối là thấp. Còn về tỷ lệ bao phủ nợ xấu thì ghi nhận tăng nhẹ trong các quý cuối năm của năm 2023. Tuy nhiên thì vẫn giảm khoảng trên 2% so với năm 2022 và đạt khoảng là 52%. Tuy nhiên thì nếu mà so về tỷ lệ bao phủ nợ xấu này với các ngân hàng có một chút tương đồng như VIB thì họ có cái mảng tín dụng cho vay khách hàng cá nhân rất là cao, khoảng trên 90%, hay là HD Bank thì có tỷ trọng đóng góp của mảng tín dụng tiêu dùng nhiều thì cái mức bao phủ nợ xấu này là tương đương với những ngân hàng mà anh vừa nêu. Tuy nợ xấu của họ tương đối cao thì một phần đến từ cái chiến lược phát triển của họ là với khẩu vị rủi ro là tương đối cao. Tuy nhiên này với cái triển vọng vĩ mô tích cực hơn trong năm 2024 cũng như 2025 thì cái tỷ lệ nợ xấu này thì sẽ không quá cao và không quá rủi ro, cũng như là mình có thể nhìn là không quá cao so với cái giai đoạn trước đây và họ đã có thể xử lý và vượt qua. Thì anh cũng đã chia sẻ về chất lượng tài sản của VPBank, thì anh có thể điểm qua một chút là về cơ cấu huy động của VPBank được không anh? Về cơ cấu huy động của VPBank thì tương đối là khác so với những ngân hàng khác trong cùng phân khúc. Thì họ vẫn tập trung phát triển kênh huy động truyền thống, đó là thông qua huy động từ tiền gửi của khách hàng. Điều này thể hiện qua là cái việc họ đưa ra các mức lãi suất huy động rất là cạnh tranh so với những ngân hàng khác tương đương như là MB hay là Techcom. Điều này thì dẫn đến là cái việc CASA là cái tỷ lệ tiền gửi không kỳ hạn của họ là tương đối thấp. Tuy nhiên thì mang đến cái mặt tích cực là cái danh mục tiền gửi và danh mục huy động của họ thì được có tính bền vững, không có biến động trong những cái giai đoạn khó khăn. Ngoài ra thì bởi vì họ không đẩy mạnh CASA, vì vậy thì cái chi phí hoạt động của họ liên quan đến việc đẩy mạnh CASA sẽ không có cao. Thì như anh vừa chia sẻ một chút là về chi phí của VPBank, chi phí huy động của VPBank thì có phần thấp. Thì anh có thể phân tích sâu hơn một chút về các chi phí đặc thù của ngân hàng được không anh? Thì trước hết thì về chi phí hoạt động của ngân hàng là tỷ lệ CAA, có nghĩa là tỷ lệ hoạt động chi phí hoạt động trên tổng thu nhập của ngân hàng, thì ghi nhận là mức tăng cao trong năm vừa qua không phải là đến từ việc là họ gia tăng chi phí cho hoạt động, mà đến từ việc là các nguồn thu nhập của họ bị ảnh hưởng bởi nền kinh tế chung và các nguồn thu của họ cũng giảm. Vì vậy thì cái tỷ lệ này tăng cao. Tuy nhiên thì vẫn tương đối là thấp hơn so với cái tỷ lệ CA chung của ngành ngân hàng là khoảng 34%. Còn về chi phí tín dụng là họ liên tục ghi nhận giảm, bởi vì sau khi cái giai đoạn mà họ bắt đầu tái cơ cấu FA Credit thì cái danh mục tín dụng của FA Credit hầu như là không tăng trong 2 đến 3 năm vừa qua, thì dẫn đến là chi phí tín dụng của họ là giảm dần. Tuy nhiên thì cái rủi ro chi phí tín dụng tăng trở lại vẫn hiện hữu sau khi nếu mà FA Credit hoàn thành cái giai đoạn tái cơ cấu và cái tỷ lệ phát sinh nợ xấu mới không được cải thiện so với giai đoạn trước. Ngoài ra thì phòng cũng kỳ vọng là 2024 và 2025 thì chi phí tín dụng của ngân hàng sẽ được duy trì ở mức này, vì họ cần đẩy nhanh cái tốc độ xử lý nợ xấu cả nội và ngoại bảng. Dạ. Thì theo em được biết thì NIM là một trong những cái điểm nhấn đầu tư của VPBank. Thì anh có thể chia sẻ thêm một chút về diễn biến của chỉ số này và ảnh hưởng của nó đến lợi nhuận của VPBank kể từ giai đoạn mà sau 2020 được không anh? Và NIM của ngân hàng thì liên tục ghi nhận xu hướng giảm trong các năm trở lại đây. Thì đây là một phần bởi vì tỷ trọng đóng góp của FA Credit trong danh mục tín dụng hợp nhất của họ đang giảm dần.
Ngoài ra thì cái chi phí huy động tăng cao bởi vì sau khi mà 2022 ngân hàng nhà nước gia tăng lãi suất điều hành thì cái chi phí huy động của họ tăng đột biến. Thì trong về triển vọng sắp tới thì cái nhờ việc mà ngân hàng nhà nước đảo chiều lãi suất là giảm trở lại thì cái chi phí huy động này sẽ dần được kiểm soát, qua đó thì sẽ gia tăng cái khoảng chênh lệch giữa lãi suất cho vay cũng như là lãi suất huy động. Ngoài ra thì một điểm tích cực nữa là cái việc tăng vốn nhanh cũng sẽ hỗ trợ phần nào tích cực cho NIM. Còn về lợi nhuận của ngân hàng trong năm 2023 thì ghi nhận mức giảm là tương đối là sốc, là khoảng gần một nửa, đến từ cái việc mà thu nhập của họ bị ảnh hưởng. Ngoài ra thì chi phí tín dụng cao cũng như là họ không còn xuất hiện các cái thu nhập bất thường giống như là thoái vốn tại FA Credit hay là ký kết tái tục hợp đồng với lại AAA. Nếu mà nhìn tích cực hơn thì đây sẽ là một cái bước đệm tạo cái nền thấp cho tăng trưởng lợi nhuận của họ đến từ các hoạt động cơ bản trong thời gian sắp tới. Dạ, thì rất là cảm ơn anh về cái phần phân tích khá là chi tiết về tình hình tài chính của VPBank. Thì anh có thể chia sẻ thêm một chút về một phần về tương lai của VPBank, ví dụ như là về dự phóng tăng trưởng tài sản và lợi nhuận trong năm nay, và ngoài ra cũng có thể chia sẻ thêm một chút về thị giá kỳ vọng của VPBank được không anh? Trước hết thì về cái triển vọng sắp tới của VPBank thì phòng đang dự phóng là tăng trưởng tín dụng của ngân hàng sẽ tăng khoảng 20% trong năm 2024, đi kèm với đó là tăng trưởng lợi nhuận khoảng 84%. Động lực chính là đến từ tăng trưởng tín dụng cao trong năm 2023 cũng như là kỳ vọng trong năm 2024, cũng như là cái việc mà FA Credit lợi nhuận từ FA Credit sẽ phục hồi. Thì chi tiết hơn là trong năm 2023, bên cạnh là VPBank Security là công ty chứng khoán mới ghi nhận là mức lợi nhuận khoảng 1,2 nghìn tỷ, thì FA Credit vẫn ghi nhận mức lỗ là tương đối cao là khoảng 3,7 nghìn tỷ. Thì cái việc mà FA Credit giảm bớt lỗ trong năm 2024 sẽ giảm bớt phần nào gánh nặng cho lợi nhuận hợp nhất của ngân hàng. Ngoài ra thì nếu mà so sánh kỳ vọng của phòng cũng như là kỳ vọng của ngân hàng thì họ đang kỳ vọng là năm 2024 VPBank sẽ tăng trưởng tín dụng khoảng 25% và lợi nhuận tăng khoảng 114%. Về mặt định giá thì phòng đang sử dụng hai phương pháp định giá chính là PB mục tiêu và thu nhập thặng dư của ngân hàng. Thì cái giá mục tiêu cho năm nay của ngân hàng VPBank là 23.800 đồng trên một cổ phiếu. Các chỉ tiêu chính trong bộ định giá của thu nhập thặng dư là bao gồm là tăng trưởng tín dụng trong trung hạn là khoảng từ 12 đến 16%. Trong khi đó thì về PB mục tiêu thì cái mức ROE bền vững sẽ đâu đó khoảng 16,5%. Mặc dù thì chất lượng tài sản của VPBank thì tương đối thấp, tuy nhiên thì với tiềm năng tăng trưởng thì họ thì sẽ dần cải thiện các chỉ số về mặt định giá như là ROE, EPS hoặc là tăng trưởng tín dụng. Điều này sẽ hấp dẫn hơn đối với các nhà đầu tư trong dài hạn. Ngoài ra thì định giá so với các ngân hàng khác trong cùng phân khúc thì VPBank đang được định giá tương đối là thấp do lợi nhuận tăng trưởng âm gần 50% trong năm vừa qua. Vâng, thì cảm ơn anh. Như vậy thì chúng ta đã đi qua hầu hết khía cạnh của ngân hàng VPBank rồi. Thì anh có thể tóm lại những cái điểm nhấn đầu tư của VPBank một lần nữa cho nhà đầu tư có thể dễ nắm bắt được không ạ? Theo quan điểm của phòng thì VPBank đang đứng trước cơ hội tăng trưởng nhanh, tuy nhiên thì đi kèm với đó cũng có nhiều rủi ro và thách thức. Thì đầu tiên là về cơ hội thì họ có là cái lượng vốn dày, đảm bảo hoạt động tăng trưởng tín dụng cũng như là bảo đảm hoạt động liên tục trong các giai đoạn thị trường biến động. Ngoài ra thì tăng trưởng tín dụng cao cũng sẽ giúp ngân hàng được cải thiện về cả về lợi nhuận và chất lượng tài sản. Ngoài ra thì định giá hấp dẫn cũng là một cơ hội để mà các nhà đầu tư đang tìm kiếm cơ hội đầu tư. Bên cạnh đó thì về rủi ro, thì bên cạnh rủi ro về chi phí tín dụng cao cũng như là chất lượng tài sản không được cao, thì họ cũng có cái rủi ro là cái việc tăng vốn nhanh cũng có thể dẫn đến rủi ro về sử dụng vốn không hiệu quả. Điều đó sẽ ảnh hưởng đến các chỉ số định giá tương tự như Techcombank trong giai đoạn 17-18.
Cảm ơn anh Nguyên đã có những chia sẻ hết sức là rõ ràng và cụ thể về cổ phiếu VPBank để nhà đầu tư có một cái góc nhìn khá là rộng rãi và cụ thể hơn về cổ phiếu này, đúng không ạ? Thì đến đây thì thời lượng của chương trình Mart Select xin phép được kết thúc, thì hy vọng sẽ gặp lại quý nhà đầu tư trong những số phát sóng tiếp theo. Quý nhà đầu tư đừng quên theo dõi kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.